Kính thưa các bạn đang theo dõi câu chuyện của bầu cử tổng thống Mỹ. Thì đến thời điểm này là cái việc nó đang nóng, đang rất là nóng các bạn. Thì đến thời điểm này các bạn biết rằng là tổng thống Donald Trump đã giành lại được một cái hạt ở Michigan. Đó. Thì như vậy, kết quả bầu cử tổng thống Mỹ năm 2020 đó tại hạt Antrim của tiểu bang Michigan đã chuyển từ cựu phó tổng thống Joe Biden sang tổng thống Donald Trump sau khi hạt này phát hiện và sửa lỗi trục trặc phần mềm đã gây ra tính toán sai số phiếu. Theo tin tức từ 9 và 10 News, kết quả bầu cử ban đầu cho thấy rằng ông Joe Biden đã chiến thắng trong cuộc đua tổng thống ở hạt Antrim, Michigan. Tuy nhiên, hiện kết quả cuối cùng đã được sửa lại sau khi một sự cố phần mềm được khắc phục. Kết quả khắc phục cho thấy là tổng thống Trump mới là người chiến thắng của hạt này. Kết quả bầu cử đã được hiệu chỉnh hiện cho thấy tổng thống Trump đã giành được hạt Antrim với hơn là 2.000 phiếu bầu ủng hộ cho ông. Theo tính toán từ Associated Press, thì ông Biden hiện đang dẫn trước ông Trump ở Michigan khoảng là 146.000 phiếu bầu. Tuy nhiên, theo giả thiết từ Brett Park, nếu lỗi trục trặc tương tự của 6.000 lá phiếu ở hạt Antrim cũng xảy ra tại 47 hạt của Michigan, thì sẽ dẫn đến nghi vấn là 282.000 lá phiếu có thể đã bị đảo chiều, cao hơn nhiều so với tỷ lệ chiến thắng hiện tại của ông Biden. Lỗi phần mềm khiến 6.000 phiếu bầu cho ông Trump lại được tính cho ông Biden. Cái chuyện này thật sự là một cái chuyện đáng ngờ phải không ạ? Vào ngày 6 tháng 11, thì Chủ tịch Đảng Cộng Hòa tại Michigan là bà Laura Cox cho biết rằng là tại hạt Antrim, các lá phiếu thực chất là của ứng cử viên Đảng Cộng Hòa đã được tính cho ứng viên Đảng Dân Chủ, gây ra sự thay đổi 6.000 phiếu bầu chống lại các ứng cử viên của chúng tôi. Thư ký của hạt nói rằng là phần mềm kiểm đếm phiếu đã có trục trặc và tính toán sai các phiếu bầu. Chủ tịch Ủy ban Quốc gia Đảng Cộng Hòa Ronna McDaniel và các quan chức khác của đảng này cho biết rằng cuộc chiến về bầu cử tổng thống Mỹ vẫn chưa kết thúc. Bà nói rằng là 47 hạt của bang Michigan có thể đã sử dụng phần mềm bị lỗi phát hiện tại hạt trước đó, gây ra việc chuyển phiếu bầu cho các ứng cử viên Đảng Dân Chủ Joe Biden thay vì tổng thống Donald Trump. Tổng trưởng lý bang Utah ủng hộ các vụ kiện về quy trình bầu cử bị xâm phạm tại Mỹ. Vào ngày 6 tháng 11, Tổng trưởng lý Sean Ray của bang Utah đã thông báo rằng ông sẽ hỗ trợ các vụ kiện từ nhóm pháp lý của Tổng thống Donald Trump để đối phó với quy trình bầu cử bị xâm phạm ở một số bang chiến trường. Ông Ray, thành viên của Đảng Cộng Hòa, đã viết trên Twitter rằng cựu phó Tổng thống Đảng Dân Chủ Joe Biden và các đồng minh của ông ấy đã biết rõ Tổng thống Trump sẽ thắng nếu chỉ tính những phiếu bầu hợp pháp đã được xác định. Chúng tôi đang tiến hành để bảo đảm điều này, nhưng chắc là tòa án phải quyết định. Sau đó thì Tổng trưởng lý Ray thông báo rằng ông đã dành thời gian nghỉ phép của mình để chuẩn bị và hỗ trợ các vụ kiện ở một số bang. Hiện không rõ ông sẽ đến bang nào. Theo tờ Deseret News, Tổng trưởng lý Ray ở Nevada, nơi một vụ kiện của nhóm pháp lý của Tổng thống Trump đệ trình đang được chờ xử lý. Và nhóm pháp lý của Tổng thống Trump đã nộp đơn kiện ở Pennsylvania, Georgia, Michigan, Nevada. Họ thông báo rằng sẽ tham gia một vụ kiện ở Arizona. Rồi một cái tin nữa là Georgia sẽ kiểm lại phiếu. Tức là vào ngày 6 tháng 11 thì thư ký trưởng Brett Raffensperger của tiểu bang Georgia thông báo rằng là tiểu bang sẽ kiểm lại phiếu bầu tổng thống năm 2020. Ông nói tại một cuộc họp báo là hiện tại kết quả giữa hai ứng viên tại bang Georgia vẫn đang rất là xích sao, không thể dự đoán người chiến thắng được. Trong số khoảng 5 triệu phiếu bầu đã được kiểm thì cách biệt giữa hai ứng cử viên chỉ có vài nghìn phiếu thôi. Ông nói thêm rằng với một biên độ nhỏ như thế thì sẽ có một cuộc kiểm phiếu lại. Vào lúc 10 giờ sáng cùng ngày thì các quan chức cho biết rằng chỉ còn dưới 5.500 phiếu bầu chưa được kiểm, hầu hết đều ở hạt là Gwinnett. 8.890 phiếu bầu còn lại của quân đội sẽ được tính nếu chúng được chuyển đến vào tối thứ Sáu ngày 6 tháng 1 và được đóng dấu bưu điện trước ngày bầu cử. Tính đến 10 giờ 57 sáng, ứng cử viên tổng thống của Đảng Dân Chủ là Joe Biden đã có là 2,45 triệu phiếu bầu,
chỉ hơn Tổng thống Donald Trump chỉ có 1.579 phiếu thôi. Cách biệt giữa hai ứng cử viên chỉ có là 0.3%. Theo luật của bang Georgia thì nếu cách biệt không trong kết quả cuối cùng nằm trong khoảng chừng 0.5% thì các ứng cử viên tổng thống có thể yêu cầu kiểm phiếu lại. Lợi thế điên rồ của ông Biden trong cuộc bỏ phiếu qua thư ở Michigan và Pennsylvania. Ông Joe Biden đã giành lợi thế đáng kinh ngạc gần 60 điểm so với Donald Trump trong các cuộc bỏ phiếu văn mặt qua thư ở Pennsylvania và lợi thế 38 điểm ở Michigan theo dữ liệu tổng hợp vào thứ Năm là 5 tháng 6. Nhưng không nhận lợi thế hơn tương tự ở các bang khác như là Ohio, Bắc Carolina, Florida hoặc là Minnesota. Theo NBC News, dữ liệu được chia sẻ trên kênh này cho thấy kết quả của Michigan rất đáng chú ý khi các đảng viên đảng Cộng Hòa lại có tỷ lệ phiếu bầu qua thư nhiều hơn so với đảng Dân Chủ, là 41% Cộng Hòa và 39% Dân Chủ, trong đó 20% là những cái đảng khác. Pennsylvania có sự đột biến khi kết quả cho thấy là Joe Biden đã giành được số phiếu gửi qua thư tới tỷ lệ là 80/20. Các lá phiếu gửi qua thư là 63% Dân Chủ và 25% Cộng Hòa và 12% là những cái đảng khác. Sáng ngày 6 tháng 11, theo giờ Mỹ thì 3 ngày sau cuộc bầu cử thì Biden dẫn đầu ở Pennsylvania cho các phiếu được gửi qua thư, xóa gần 700.000 phiếu bầu lợi thế và Tổng thống Trump được dẫn trước sau ngày bầu cử. Có một cái tin là cái luật mới để bảo đảm sự liêm chính trong cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ là ngày 5 tháng 11 theo giờ Mỹ đó, Thượng sĩ cho Hawley đã đặt câu hỏi về sự thiếu minh bạch trong việc kiểm phiếu ở bang Pennsylvania và các bang tranh chấp khác. Ông cam kết sẽ đề xuất luật mới để bảo vệ tính toàn vẹn của cuộc bầu cử. Ông viết rằng nếu 24 giờ qua đã làm rõ bất cứ điều gì thì chúng ta cần có luật bầu cử mới theo ngay bây giờ. Đó là cấm thu phiếu bầu, đảm bảo quyền quan sát của người theo dõi cuộc thăm dò, minh bạch và kiểm phiếu. Tôi sẽ đưa ra luật. Ông nói như thế. Thông điệp của Thượng nghị sĩ Hawley đã được đưa ra khi Tổng thống Donald Trump và chiến dịch tranh cử của ông phản đối ngay những cái thay đổi về quy tắc bỏ phiếu cũng như những cách thức tính phiếu bầu trong cuộc bầu cử ngày 3 tháng 11. Trước những bất thường và thiếu minh bạch trong việc kiểm phiếu qua thư, Tổng thống Trump khẳng định đã có những gian lận tiềm ẩn hoặc sai sót trong việc kiểm phiếu. Thượng nghị sĩ Hawley chưa cho biết thông tin cụ thể và luật sắp tới như thế nào. Đe dọa đánh bom gần trung tâm kiểm phiếu bầu cử Tổng thống Mỹ ở Philadelphia. Cảnh sát đã sơ tán một khu vực gần trung tâm kiểm phiếu Philadelphia do có báo cáo về đe dọa đánh bom và các quan chức cho biết hôm thứ Sáu ngày 6 tháng 11. Các quan chức cũng cho biết rằng các nhân viên cảnh sát đã tiến hành rà soát khu vực đến 3 giờ chiều nhưng không tìm thấy thiết bị đáng nghi nào. Theo thông tin thì tòa tối cao đã ra phán quyết ở Pennsylvania là ông Trump sẽ rút ngắn khoảng cách ở Arizona. Luật sư của đảng Cộng Hòa là Benjamin Ginsburg cho biết lệnh của thẩm phán Alito là phù hợp với hướng trước đó của bà Kathy Hochul, một thành viên của đảng Dân Chủ và là một người phụ trách quan hệ đối ngoại của bang Pennsylvania. Tôi nghĩ lệnh của ông Alito là có nghĩa là giữ nguyên hiện trạng mọi thứ ngay bây giờ. Đó, ông Ginsburg ông nói như thế. Phán quyết như là cái đài mà CNN đưa tin thì đã được đưa ra vào ngày 6 tháng 11. Trong bối cảnh các thành viên của đảng Cộng Hòa tại Pennsylvania tranh luận trước tòa rằng không phải mọi hạt trong bang đều tuân thủ hướng dẫn của bà Hochul. Mọi hướng dẫn có thể không có tính ràng buộc về pháp lý. Và một số quan chức Pennsylvania bao gồm các bà Hochul và đã lập luận rằng là nên có thêm 3 ngày tính từ ngày 6 tháng 11 để các phiếu đến muộn ngay sau ngày bầu cử được tính trong kết quả kiểm đếm cuối cùng, miễn là chúng đã được đóng dấu bưu điện trong ngày bầu cử là 3 tháng 11. Tòa án tối cao Pennsylvania đã chấp thuận đề xuất này. Như vậy là các lá phiếu này vẫn được kiểm đếm, vì vậy đảng Cộng Hòa đã thất bại trong nỗ lực dừng việc kiểm phiếu. Như vậy không phải số lượng phiếu có vẻ có thể ảnh hưởng đến kết quả cuộc bầu cử, ông Ginsburg nhận định.
Luật sư Ginsburg chỉ ra rằng phán quyết của tòa án tối cao đối với Pennsylvania không liên quan đến việc những lá phiếu nhận được sau ngày bầu cử 3 tháng 11 có thể được tính vào kết quả kiểm phiếu cuối cùng. Bằng chứng là thẩm phán Alito đã nói là các phiếu bầu sau ngày 3 tháng 11 nếu được kiểm sẽ được đếm riêng. Tuy nhiên, lệnh này có thể báo hiệu rằng tòa án tối cao sẽ can dự nếu cần. Mặt khác thì một thẩm phán tòa án của bang Arizona đã ấn định một phiên điều trần vào ngày 3 tháng 11 để nghe các nhân chứng trình bày trong vụ kiện tụng do chiến dịch của Tổng thống Donald Trump hậu thuẫn. Vụ kiện này có liên quan đến việc sử dụng bút lông Sharpie để điền vào các phiếu bầu ở hạt Maricopa. Trước đó, nhiều thông tin không đúng sự thật đã lan truyền trên mạng, cáo buộc các quan chức bầu cử đã buộc cử tri phải dùng bút Sharpie để điền vào phiếu bầu, khiến các phiếu bầu này bị lem và khó đọc, dẫn đến việc phiếu bầu không trở nên hợp lệ.